Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube Thaco Group, website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Và tôi là Thanh Mây sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Đây cũng là tập phát sóng trước thềm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024. Thay mặt cho đội ngũ sản xuất chương trình, kính chúc quý lãnh đạo và quý anh chị có một năm mới an khang thịnh vượng. Kính thưa quý vị, sau đây, Giám đốc Văn hóa Truyền thông Thaco, ông Nguyễn Một sẽ đọc thư chúc Tết Giáp Thìn năm 2024 của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng lắng nghe. Thư chúc Tết Giáp Thìn 2024 của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco Trần Bá Dương. Kính thưa quý lãnh đạo, quý cổ đông, quý đối tác, quý khách hàng và toàn thể cán bộ nhân viên. Năm 2023 khép lại trong bối cảnh nền kinh tế tăng trưởng không như kỳ vọng, với nhiều bất ổn trên thế giới do các xung đột địa chính trị. Tiêu dùng trong nước giảm ước khoảng 35-40% so với năm 2022. Hầu hết các doanh nghiệp phải đối diện với nhiều khó khăn thách thức. Tuy nhiên, Thaco vẫn luôn kiên định tiếp tục đầu tư sản xuất kinh doanh theo chiến lược đã đề ra và được điều chỉnh phù hợp với bối cảnh giảm sút của thị trường và nền kinh tế. Song song đó, Thaco tập trung thực hiện chương trình kiện toàn và nâng cấp quản trị, tạo dựng nền tảng phát triển chiến lược đa ngành của Thaco và chiến lược sản xuất kinh doanh của các tập đoàn thành viên. Trong lĩnh vực ô tô, Thaco ô tô dẫn đầu vị thế trên thị trường ô tô trong nước với hơn 36% thị phần, xuất khẩu 2.600 xe, nâng cấp hệ thống bán lẻ và dịch vụ sau bán hàng với hơn 440 điểm bán hàng. Đặc biệt là đã giới thiệu và đưa vào hoạt động tổ hợp showroom xe du lịch đa thương hiệu tại Bình Dương, cụm showroom xe du lịch kết hợp trung tâm thương mại Trường Chinh, Phan Huy Ích, Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Trong lĩnh vực cơ khí và công nghiệp hỗ trợ, Thaco Industry đã phát triển nhiều sản phẩm mới như sản phẩm cơ khí chế tạo, thiết bị công nghiệp và nông nghiệp, linh kiện phụ tùng ô tô và mở rộng thị trường xuất khẩu tại châu Âu và Bắc Mỹ. Kết quả doanh thu năm 2023 đạt gần 8.700 tỷ đồng, trong đó xuất khẩu đạt hơn 105 triệu USD. Trong lĩnh vực nông nghiệp, Thaco Agri đã đầu tư và hoàn thiện mô hình sản xuất nông nghiệp quy mô lớn trên nền tảng hữu cơ theo hướng tích hợp tuần hoàn. Tổng sản lượng trái cây đạt hơn 123.000 tấn, tổng đàn bò đạt gần 79.000 con, tổng đàn heo đạt 58.000 con, sản xuất thức ăn chăn nuôi đạt 84.000 tấn. Tổng doanh thu Thaco Agri đạt gần 3.500 tỷ đồng. Hoàng Anh Gia Lai Agrico cũng đã nhận được giấy phép đầu tư của chính phủ Lào cấp cho dự án đầu tư và sản xuất kinh doanh nông nghiệp tại Lào. Trong lĩnh vực đầu tư xây dựng, Thaco triển khai đầu tư xây dựng các dự án khu công nghiệp, các dự án bất động sản phức hợp và quản trị toàn diện đầu tư xây dựng các dự án của Thaco và các tập đoàn thành viên. Năm 2023, Thaco đã bàn giao đúng tiến độ các dự án Trung tâm Thương mại Thaco Mall Trường Chinh, Phan Huy Ích, thành phố Hồ Chí Minh và hoàn thiện Thaco Sala Center, thành phố Hồ Chí Minh, cụm showroom BMW Mini, BMW Motorrad, Bình Dương. Tại các khu liên hợp nông nghiệp, Thaco triển khai thi công các hệ thống giao thông, thủy lợi, điện, các công trình trên đất phục vụ sản xuất kinh doanh như trang trại, xưởng sản xuất, tổng kho, trung tâm đào tạo, v.v. và các công trình phục vụ an ninh cho người lao động như nhà ở công nhân, trung tâm y tế, trung tâm thể dục thể thao, v.v. Trong lĩnh vực thương mại và dịch vụ, Thaco sở hữu kinh doanh và quản lý vận hành các bất động sản thương mại dịch vụ. Năm 2023 đã đưa vào hoạt động đại siêu thị IMAX Trường Chinh, Phan Huy Ích, Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời hoàn thành đưa vào hoạt động chính thức trung tâm hội nghị tiệc cưới Thaco Hall Sala. Trong lĩnh vực giao nhận vận chuyển, Thilogy triển khai dự án xây dựng mở rộng bến cảng 5 vạn tấn với thiết bị xếp dỡ hiện đại và đồng bộ,
cẩu vàng STS, chuyên dụng cho tàu container cẩu khung bánh lốp RTG. Sử dụng hệ thống điện bán tự động, nâng cao năng suất và hiệu quả khai thác, dự kiến hoàn thành và đưa vào hoạt động từ tháng 4 năm 2024. Kính thưa quý lãnh đạo, quý cổ đông, quý đối tác, quý khách hàng và toàn thể cán bộ công nhân viên, năm 2024, nền kinh tế được dự báo đi ngang so với năm 2023 trong 6 tháng đầu năm và kỳ vọng tăng trưởng nhẹ trong 6 tháng cuối năm. Thaco và các tập đoàn thành viên tiếp tục phát huy tinh thần vượt khó với tâm thế nỗ lực, vượt qua thách thức để hoàn thành kế hoạch với mục tiêu tăng trưởng hơn so với năm 2023 và đạt mục tiêu của kế hoạch 5 năm 2023 đến năm 2027 đã đề ra. Trong đó, Thaco ô tô chuyển đổi mô hình quản trị hệ thống bán lẻ với tổ hợp showroom đa thương hiệu, tổ hợp showroom kết hợp với trung tâm thương mại và tăng cường nâng cao năng lực quản trị một cách toàn diện, đồng thời triển khai thực hiện các dự án phát triển sản phẩm ô tô mới đáp ứng yêu cầu thị trường, dự kiến tăng trưởng lên hơn 38% thị phần ô tô trong nước. Thaco Industries tiếp tục đẩy mạnh đầu tư mở rộng sản xuất, tập trung công tác nghiên cứu và phát triển R&D, gia tăng phát triển sản phẩm, linh kiện phụ tùng ô tô, máy móc, thiết bị công nông nghiệp, mở rộng thị trường xuất khẩu, tăng trưởng 40% so với năm 2023. Thaco Agri tiếp tục hoàn thiện mô hình sản xuất nông nghiệp quy mô lớn trên nền tảng hữu cơ theo hướng tích hợp tuần hoàn, đẩy nhanh các dự án đầu tư xây dựng trồng mới, chăn nuôi tạo nền tảng để phát triển nông nghiệp bền vững, tăng trưởng 100% so với năm 2023. Thaco tiếp tục đầu tư 3 khu công nghiệp chuyên ngành, bàn giao dự án mở rộng nâng cấp cảng Chu Lai và hoàn thành nạo vét luồng Kỳ Hà, thi công xây dựng hoàn thiện 4 dự án và triển khai đầu tư mới 12 dự án bất động sản. Thiso hoàn thiện mô hình phức hợp một điểm đến nhiều tiện ích dịch vụ và nâng cao các dịch vụ của trung tâm hội nghị tiệc cưới Thiso Hall Sala. Đồng thời Thiso sẽ khởi công xây dựng 3 trung tâm thương mại mới và một khách sạn 5 sao. Thilogy hình thành mạng lưới logistics với các tuyến trạm hợp lý kết nối với Tây Nguyên, Lào, Campuchia với cảng Chu Lai, bổ trợ cho hoạt động xuất khẩu trái cây của Thaco Agri, đồng thời khai thác hiệu quả các dịch vụ logistics tích hợp và trọn gói tại miền Trung và Tây Nguyên. Kính thưa quý lãnh đạo, quý cổ đông, quý đối tác, quý khách hàng và toàn thể cán bộ nhân viên, từ khi thành lập đến nay, Thaco đã đóng góp ngân sách nhà nước hơn 198.000 tỷ đồng. Riêng năm 2023 là gần 21.000 tỷ đồng. Kế hoạch năm 2024 tổng nộp ngân sách dự kiến đạt gần 24.500 tỷ đồng. Bên cạnh hoạt động sản xuất kinh doanh, Thaco cũng tích cực tham gia đóng góp cho các hoạt động xã hội như tài trợ cho nhiều công trình nghiên cứu giáo dục, các chương trình truyền hình xã hội, giáo dục, thể thao, an toàn giao thông với kinh phí hơn 390 tỷ đồng, góp phần lan tỏa giá trị nhân văn. Năm 2024 là năm thứ hai, Thaco tiếp tục thực hiện chiến lược đa ngành và kế hoạch 5 năm 2023 đến năm 2027, với mục tiêu đến năm 2027 là sẽ hoàn thiện mô hình quản trị của tập đoàn công nghiệp đa ngành, quy mô lớn, cùng với nền tảng quản trị hoàn chỉnh và áp dụng thành công chuyển đổi số. Thay mặt Hội đồng Quản trị và toàn thể cán bộ, nhân viên Thaco, xin chân thành cảm ơn quý lãnh đạo, quý cổ đông, quý đối tác, quý khách hàng, quý cơ quan truyền thông báo chí đã tin tưởng, hỗ trợ và ủng hộ Thaco trong suốt thời gian qua. Trước thềm năm mới Giáp Thìn 2024, tôi kính chúc quý vị và gia đình một năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công hơn nữa. Chúc toàn thể cán bộ nhân viên Thaco luôn tràn đầy nhiệt huyết, nỗ lực học tập và cống hiến để hoàn thành tốt nhiệm vụ kế hoạch năm 2024 theo chiến lược đã đề ra. Trân trọng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco Trần Bá Dương đã ký. Trân trọng cảm ơn Giám đốc Văn hóa Truyền thông Thaco. Hy vọng rằng với những gửi gắm từ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco thông qua thư chúc Tết sẽ là nguồn động lực cho tất cả cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên sẽ cùng nỗ lực học tập, cống hiến để hoàn thành tốt nhiệm vụ kế hoạch năm 2024 theo chiến lược đã đề ra. Và sau đây, đại diện cán bộ nhân viên đến từ 3 miền Tổ quốc sẽ cùng gửi lời chúc mừng năm mới đến quý lãnh đạo và quý anh chị đang lắng nghe chương trình.
Đầu tiên là đại diện cán bộ nhân viên đang làm việc tại miền Bắc. Tôi là Đỗ Đạo Đức, đang làm việc tại văn phòng Thaco Tu miền Bắc. Xin được kính chúc quý ban lãnh đạo cùng toàn thể quý anh chị em cán bộ công nhân viên trên toàn hệ thống Thaco sẽ có một năm mới nỗ lực hơn nữa, nhiệt huyết hơn nữa trong công việc để cùng nhau phấn đấu, hoàn thành những mục tiêu, kế hoạch mà công ty đã đề ra. Chúc mừng năm mới! Và sau đây là lời chúc đến từ cán bộ nhân viên đang công tác tại miền Trung. Tôi là Phan Cát Tiên, đang công tác tại Thaco Auto Đà Nẵng. Nhân dịp năm mới, kính chúc toàn thể cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý. Chúc các anh chị, các bạn, các em có thêm thật nhiều năng lượng và sẵn sàng tâm thế mới trong năm mới. Chúc mừng Xuân Giáp Thìn. Và cuối cùng là không thể thiếu cán bộ nhân viên đang làm việc tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh, đại diện cho cán bộ nhân viên miền Nam gửi lời chúc năm mới. Tôi là Đinh Công Lắm, đang làm việc tại Thaco Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh. Kính chúc quý lãnh đạo và quý anh chị em cán bộ nhân viên trên toàn hệ thống một năm mới có thật nhiều niềm vui, hạnh phúc, an khang thịnh vượng và thành công trong công việc. Chúc mừng năm mới 2024! Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động tại Thaco và các tập đoàn thành viên cùng phần điểm tin thị trường. Thông báo nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024. Đối với các văn phòng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Chu Lai và Gia Lai, cán bộ nhân viên được nghỉ 7 ngày, từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024, tức 29 tháng Chạp đến hết mùng 5 Tết. Đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh, lãnh đạo tập đoàn thành viên, lãnh đạo các đơn vị căn cứ yêu cầu thực tế sản xuất kinh doanh để triển khai kế hoạch nghỉ Tết Nguyên đán phù hợp và xây dựng kế hoạch bố trí nhân sự tham gia sản xuất kinh doanh. Yêu cầu chung, cán bộ nhân viên hoàn thành công việc trước khi nghỉ, các đơn vị tổ chức tổng vệ sinh, sắp xếp ngăn nắp nơi làm việc, tắt tất cả các thiết bị điện, nước không cần thiết và niêm phong văn phòng, nhà kho, nhà xưởng trước khi nghỉ. Đón Tết Nguyên đán với nhiều hoạt động tại Thisomon và IMART. Từ nay đến hết ngày 9 tháng 2, mỗi hóa đơn từ 500.000 tại Thisomon khách hàng sẽ nhận được 2 bộ bao lì xì Tết An Khang. Đặc biệt vào các ngày cuối tuần, Thisomon sẽ mang đến nhiều hoạt động dân gian ngày Tết. Bên cạnh đó, IMART mang đến chương trình chợ Tết siêu khuyến mãi mừng Xuân Giáp Thìn năm 2024, áp dụng đến hết ngày 9 tháng 2 với hàng loạt ưu đãi, giảm giá lên đến 50% cho nhiều nhóm sản phẩm như thực phẩm tươi sống, hàng tiêu dùng thiết yếu, hàng gia dụng, điện tử, các mặt hàng thời trang. $19 trường hợp cải tạo ô tô được đăng kiểm. Từ ngày 15 tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải sẽ áp dụng thông tư mới cho phép đăng kiểm 19 trường hợp cải tạo ô tô mà không cần nghiệm thu hoặc lập hồ sơ thiết kế như thay đổi thùng hàng, tháo lắp khoang hành lý, thay đèn chiếu sáng. Đại diện Cục Đăng kiểm cho rằng quy định này đã thay đổi căn bản định nghĩa về cải tạo xe cơ giới, giúp đơn giản hóa các thủ tục trong cải tạo xe. Vay hơn 1 triệu tỷ đồng, các doanh nghiệp địa ốc vẫn than khó dòng tiền. Theo Bộ Xây dựng, tính đến tháng 11 năm 2023, dư nợ tín dụng đối với hoạt động kinh doanh bất động sản đạt 1.022 triệu tỷ đồng. Trong bối cảnh dòng vốn từ ngân hàng vẫn tắc nghẽn, nhiều doanh nghiệp bất động sản buộc phải dạt ra vùng ven hoặc đổ về các địa phương lân cận để tìm kiếm những dự án đảm bảo tính pháp lý nhằm xoay trở vượt qua khó khăn. Đẩy mạnh xuất khẩu sang Trung Quốc. Bất chấp kinh tế gặp nhiều khó khăn, thương mại Việt Nam-Trung Quốc vẫn duy trì đà tăng trưởng tốt. Kim ngạch xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc đạt 61,2 tỷ USD. Bước sang năm 2024, nhiều ngành hàng, nhất là nông sản, được kỳ vọng sẽ đáp ứng các tiêu chuẩn kiểm định, cải thiện chất lượng hàng hóa, nhằm tiếp tục gia tăng kim ngạch xuất khẩu vào thị trường tỷ dân. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị theo dõi YouTube, website mythaco.vn và ứng dụng mythaco để đón xem Thaco Podcast mới nhất. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.